tạo hình chibi cho các cầu thủ bóng đá hoặc là các vận động viên mà chúng ta yêu thích để mà xây kênh. Cũng là một cách để mà chúng ta có thể ứng dụng các công cụ AI vào đây và chúng ta có thể sử dụng được ha. Các vận động viên, nếu mà anh chị lấy những hình ảnh trực tiếp của họ, hoặc là chúng ta sử dụng những video bóng đá, video về bóng chuyền, bóng rổ chẳng hạn, chúng ta upload lên trực tiếp kênh của chúng ta thì khả năng sẽ rất là cao là bị dính bản quyền. Thì đó là một điều mà không ai muốn ha. Nhưng mà nếu mà chúng ta sử dụng hình ảnh đó, chúng ta vẽ lại và chúng ta tạo ra được những hình ảnh mới từ AI thì mình nghĩ khả năng cao là chúng ta vẫn có thể sử dụng được và nó cũng sẽ tạo ra được cái sự mới mẻ, mới lạ ha. Thì trong hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho anh chị cách để tạo những hình ảnh chibi này rất là dễ thương ha anh chị. Có thể là sử dụng các cầu thủ bóng đá, cầu thủ bóng chuyền, bóng rổ gì các anh chị yêu thích đấy để anh chị xây kênh, hoặc là anh chị có thể sử dụng nó để mà làm những hình ảnh cho bé nè. Ví dụ như khi mà chúng ta làm sinh nhật cho bé thì chúng ta có thể làm những hình ảnh đó để mà trang trí tiệc sinh nhật ha. Hoặc là chúng ta cũng có thể làm được rất là nhiều thứ, ví dụ như tiệc đám cưới đi, giữa cô dâu và chú rể, chúng ta cũng có thể làm những hình ảnh chibi đó để mà in những cái sticker hoặc là in những cái miếng mà mình đưa lên để mà khi check in chụp hình chung với cô dâu chú rể thì cũng rất là dễ thương ha. Thì trong video hôm nay Tuấn sẽ hướng dẫn cho các anh chị làm từ A tới Z các công cụ như thế nào ha. Đầu tiên để mà chúng ta tạo được những hình ảnh của các cầu thủ bóng đá này theo cái style của chibi thì anh chị hãy vào công cụ là Midjourney ha. Thì chúng ta sẽ sử dụng công cụ này để chúng ta vẽ. Thì đây là một trong những công cụ mà chúng ta tạo hình ảnh được tốt nhất cho anh chị, nên chúng ta hãy nên sử dụng cái công cụ này. Ví dụ như đây là một room mình mô tả cho Messi ha anh chị. Full body của Messi nè, đứng ở trong một cái sân vận động nè, có các fan nè, mặc áo của Barcelona ha, và có logo của team cũng như là các ánh sáng và các phần banner rồi không khí náo nhiệt ở sân vận động thì nó sẽ như thế nào. Và ở đây mình thêm vào cái style như thế này. Sau khi mình đưa con room rồi thì chúng ta sẽ chỉnh tỷ lệ hình ảnh đây ha. Ví dụ đây mình sẽ để tỷ lệ hình ảnh là 23. Phần version như này giả sử như anh chị muốn tạo hình ảnh kiểu như siêu thực thì chúng ta sẽ chọn version là cao nhất là 6.1. Còn nếu mà anh chị chọn theo cái style Niji thì chúng ta sẽ tạo những hình ảnh hoạt hình ha. Thì một chút nữa mình sẽ demo cho anh chị xem giữa hai cái này nó khác nhau thế nào ha. Đầu tiên chúng ta sẽ chọn cái dạng version 6.1 trước và sau đó chúng ta enter. Thì phần kết quả là những cái kết quả ở đây anh chị có thể thấy ha. Ví dụ như sẽ tạo cho mình 4 tấm hình về Messi ha, nhìn cũng khá là hấp dẫn anh chị, cũng khá là đẹp. Một số ký tự về văn bản thì nó sẽ khá là sai, nó sai khá là nhiều anh chị, nên chúng ta có thể chỉnh sửa lại một tí ha. Đấy, ví dụ như hình ảnh này là ổn này, chúng ta có thể sử dụng hình ảnh này ha. Rồi ví dụ như một số cầu thủ khác ví dụ như Ronaldo đi, thì mình sẽ sửa cái phần câu lệnh này là một tí. Đấy, anh chị có thể mô tả lại câu lệnh về Ronaldo như thế này, mặc áo của MU ha. Đấy, cũng là một số cái style như vậy, nhưng mà chúng ta sẽ điều chỉnh là một tí anh chị. Tất cả những phần room mà trong cái video này mình sẽ để dưới phần mô tả nha, anh chị có thể copy và anh chị có thể sử dụng được ha. Đây là câu room của Ronaldo và chúng ta sẽ tạo thử hình ảnh Ronaldo ha. Và đây là kết quả đây nha anh chị. Đấy, cũng có một số kết quả cũng khá là hài hước ha. Chúng ta có thể sử dụng nó để mà chúng ta xây kênh về cầu thủ bóng đá cũng khá là hay ha. Đấy, ví dụ như những hình ảnh này. Rồi một số cầu thủ khác, ví dụ như bây giờ mình sẽ tạo hình ảnh Neymar đi, thì mình sẽ viết một cái room giống như thế này và mình sẽ enter ha, mình chờ thử kết quả của Neymar như thế nào. Rồi mình tạo thêm một số cầu thủ khác, ví dụ là Mbappe này hoặc là Ibrahimovic này, thì mình sẽ tạo một số cầu thủ như thế này, mình sẽ chờ kết quả để xem kết quả như thế nào anh chị. Đây, hình ảnh của Neymar cũng khá là hài hước anh chị. Đây, hình của Neymar đây, Mbappe đây. Đây, hình ảnh này khá là đẹp đây. Và Ibrahimovic ha. Đây. Đó là một số style khi mà chúng ta sử dụng cái style là siêu thực ha. Còn giả sử như bây giờ cũng hình ảnh này nhưng mà chúng ta vẽ lại theo dạng của Niji, tức là hình ảnh hoạt hình thì như thế nào. Ví dụ như mình sẽ dùng lại cái room của Messi ở trên này, nhưng mà chúng ta sẽ sử dụng lại cái version là Niji 6 ha. Ở đây thì mình sẽ chọn thử như thế này và mình enter thì sẽ ra kết quả như thế nào ha. Cơ bản là nó cũng sẽ vẽ lại hình ảnh của Messi, nhưng mà nó sẽ theo cái style của hoạt hình, nó sẽ theo cái kiểu như là anime. Tùy vào cái nhu cầu mục đích của chúng ta như thế nào, chúng ta có thể chọn được cái kiểu style để mà chúng ta vẽ được những cái hình ha, để chúng ta có thể đưa lên những cái kênh của chúng ta có thể sử dụng được. Đây anh chị có thể thấy ha, nó sẽ theo cái style của anime nhiều hơn anh chị.
khi mà chúng ta bật cái NVDC 6 lên ha. Đấy là tùy chúng ta muốn sử dụng như thế nào thì chúng ta có thể sử dụng được ha. Đấy, những hình ảnh này cũng khá là đẹp đây. Ok ha, đó là cách mà chúng ta tạo được những nhân vật chibi cho những cầu thủ nổi tiếng. Ví dụ như những cầu thủ này á rất là nổi tiếng rồi và nó có dữ liệu rất là nhiều để mà Mitsuni có thể hiểu và vẽ. Nhưng mà bây giờ giả sử như chúng ta vẽ lại những hình ảnh của chúng ta thì sao? Hoặc là những hình ảnh của người thân chúng ta đi, chúng ta cần vẽ lại. Mitsuni đâu có biết người đó là ai đâu. Thì bây giờ chúng ta sẽ vẽ bằng cái tính năng là Image Room ha. Đầu tiên á, anh chị sẽ viết cái phần room vào đây. Anh chị có thể viết một cái phần mô tả ví dụ như thế này. Đây là mình sẽ vẽ lại hình của mình ha, nên mình sẽ điều chỉnh ở đây là Vietnamese man ha. Và ở đây là phần mô tả về nhân vật. Ví dụ như nhân vật có thể là đang mỉm cười nè, mặc một cái áo sơ mi màu trắng này, có cà vạt màu xanh chẳng hạn đi. Nó phù hợp với lại cái bức hình mình sắp đưa lên ha. Những phần như này thì anh chị có thể mô tả thêm. Rồi sau đó chúng ta sẽ nhấp vào icon này và chúng ta sẽ đưa hình ảnh của chúng ta lên. Đây. Đấy, thì chúng ta sẽ đưa hình ảnh chúng ta lên ha. Anh chị có thể chỉnh sửa lại một tí những phong cách nào mà chúng ta mong muốn ấy, hoặc là tỷ lệ hình ảnh chúng ta mong muốn ha. Sau đó chúng ta sẽ enter. Thì nó sẽ dựa vào cái hình ảnh mà chúng ta đưa lên này này. Nó sẽ vẽ lại cái hình ảnh đó theo cái phong cách và cái câu lệnh mà chúng ta mô tả ở đây. Anh chị có thể thấy ha. Chúng ta sẽ chờ kết quả thử xem như thế nào nhé. Để anh chị có thể thấy ha, nó đã dựa vào cái hình ảnh của mình ở đây. Đây là hình ảnh thật ha. Và nó sẽ dựa vào hình ảnh đó, nó vẽ lại cho mình một cái nhân vật dựa theo cái phần mô tả đó. Chúng ta có thể sử dụng được ha anh chị. Giả sử như khi mà chúng ta đang cần để mà xây kênh mà về cầu thủ bóng đá này, nhưng mà giả sử như những hình ảnh này á, nó nhìn cũng khá đơn điệu đúng không? Nếu mà chúng ta chỉ sử dụng hình ảnh không thì có vẻ là nó cũng chưa có hấp dẫn lắm. Thì có thể chúng ta sẽ đi qua một bước nữa là chúng ta sẽ chuyển những hình ảnh đó trở thành những video ha. Và chúng ta sẽ làm những video để chúng ta có thể xây cho cái kênh chúng ta nó hấp dẫn hơn ha. Thì đầu tiên á, chúng ta sẽ download những hình ảnh này về. Ví dụ như mình sẽ download cái hình ảnh này về trước nè. Sau đó chúng ta sẽ sử dụng một công cụ là Curly AI ha, để chúng ta tạo được những cái chuyển động cho những hình ảnh đó. Thì anh chị sẽ vào trong curlyai.com ha, chúng ta sẽ vào phần AI video, vào phần Image to Video ha, và chúng ta sẽ bắt đầu upload những hình ảnh đó lên. Ở đây mình sẽ upload hình ảnh của Messi đầu tiên nè. Phần room này chúng ta sẽ mô tả để cho video nó chuyển động như thế nào ha. Ví dụ như đây mình sẽ mô tả một cái câu rất đơn giản bằng tiếng Việt thôi là cầu thủ bóng đá Messi ăn mừng chiến thắng ha. Ở trong đây á thì Curly AI nó có thể hiểu rõ được tiếng Việt hoặc tiếng Anh hả anh chị, nên chúng ta có thể sử dụng được tiếng Việt cũng được luôn. Dưới này chúng ta sẽ setting lại một phần ha, ví dụ như standard mode nè, hoặc là chọn là tỷ lệ khoảng 5 giây ha. Negative room thì anh chị có thể để một số từ ví dụ như là biến đổi nè, duality, ugly nè chẳng hạn. Sau đó chúng ta sẽ bấm vào generate ha, thì nó sẽ tạo ra video dựa trên hình ảnh của Messi và nó sẽ tạo ra video cho chúng ta ha. Curly AI hiện tại á, khi mà chúng ta sử dụng á, đôi khi anh chị sẽ gặp tình trạng là nó chạy đến 99% sau đó nó dừng ha. Thì đây là tình trạng mà khi mà chúng ta sử dụng tài khoản free á, thì đôi khi anh chị phải chờ, bởi vì Curly AI hay là các nền tảng khác á, thì họ sẽ ưu tiên xử lý cho các tài khoản trả phí trước ha, sau đó thì mới đến những tài khoản miễn phí, nên khi mà chúng ta sử dụng sẽ gặp trường hợp là nó sẽ bị lâu hết anh chị. Nếu mà được á, thì anh chị hãy nên nâng cấp lên các tài khoản trả phí để chúng ta có thể sử dụng được nó thoải mái hơn, và nó cũng như tăng cái tốc độ xử lý công việc của chúng ta lên được ha. Khi mà chúng ta đã đưa hình ảnh vào đây rồi á, thì anh chị cũng có thể xóa cái phần hình ảnh này đi, thì nó vẫn giữ lại được cái câu lệnh này ha. Chúng ta có thể chọn một số hình ảnh khác chúng ta đưa vào đây. Ok anh chị, đó là các kết quả chúng ta đạt được. Ví dụ như đây là một video mà chúng ta đã chuyển được từ một bức hình ha, nhìn nó cũng khá là thú vị và sống động ha. Anh chị có thể sử dụng nó để anh chị làm các kênh cho chúng ta cũng có thể hợp lý ha. Và đây cũng là một số hình ảnh ứng dụng thực tế mà mình đã làm được. Ví dụ như đây là một số hình ảnh về chibi dành cho các bé nè, để mà tổ chức sinh nhật nè, hoặc là cái hình ảnh về chibi cho các cặp đôi khi mà tổ chức đám cưới á, thì chúng ta cũng có thể áp dụng cái kỹ thuật mà tạo hình ảnh từ chibi này ha, để chúng ta có thể sử dụng nó làm trang trí hoặc là các phần mà để mà check in khi mà vào tiệc á, cũng khá là thú vị ha anh chị. Ok ha anh chị, đó là cái cách chúng ta có thể tạo những hình ảnh chibi này rất là dễ thương ha. Chúng ta có thể sử dụng nó cho cá nhân nè, hoặc chúng ta có thể sử dụng cho mục đích thương mại chẳng hạn. Đấy, chúng ta có thể làm rất là nhiều thứ. Nếu mà anh chị thấy hay á, thì cho mình một like, một subscribe video nhé, để mình có thể làm các video khác, để mình có thể chia sẻ nhiều kiến thức hơn với anh chị, và các case study chúng ta có thể sử dụng để mà chúng ta làm kênh hoặc là chúng ta phục vụ công việc kinh doanh chúng ta ha. Mình cũng có một khóa e-learning về AI để anh chị có thể học tất cả những kiến thức về AI ha, từ
chưa biết gì về AI, chúng ta có thể sử dụng thành thạo công cụ AI để chúng ta tạo ra những cái sản phẩm của chúng ta, hình ảnh, video rất là mượt mà ha anh chị, và rất là hữu ích cho cái công việc hiện tại ha. Dù là anh chị là người ủng hộ AI hay là người trung lập AI hay là chúng ta là người anti AI, thì AI nó vẫn từng bước nó phát triển và nó vẫn len lỏi vào cuộc sống, công việc của chúng ta hàng ngày ha. Nên gần như là chúng ta không thể nào đứng ngoài kỷ nguyên AI này được, chúng ta cần phải áp dụng nó thôi. Không có cách nào mà sau này công việc của chúng ta hoàn toàn không có bao giờ dính dáng đến AI hết á, thì nó sẽ không bao giờ có đâu ha anh chị. Nên chúng ta hãy tìm hiểu công cụ AI, chúng ta hãy học cách sử dụng chúng để mà phục vụ công việc chúng ta ha. Chúng ta càng học sớm thì chúng ta càng có nhiều lợi thế ha. Qua e-learning nè, mình đầu tư rất là nhiều kiến thức và chất xám vào đây ha, để chúng ta có nhiều kiến thức để chúng ta có thể sử dụng các công cụ AI thuần thục và chúng ta phục vụ vào công việc của mình. Từ chưa biết gì về AI, thậm chí là chưa biết gì về tiếng Anh, chúng ta vẫn có thể sử dụng được nha anh chị. Tổng thời lượng khóa hiện tại gần 800 phút rồi, tức là tương đương khoảng 13 tiếng đồng hồ để mà đào tạo tất cả những cái phản hồi của AI khi mà chúng ta làm việc là mình đã cắt ra khỏi video rồi. Nên gần như 800 phút này là 800 phút mà chắc lọc lại tất cả những lượng kiến thức để mà truyền tải cho anh chị cái lượng kiến thức mà nhiều nhất và thực tế nhất để chúng ta có thể sử dụng nó vào thực tế ha. Và trong cuối năm nay mình dự kiến là sẽ quay thêm khoảng tổng cộng nó khoảng 1.000 phút để mà anh chị có thể học được, và đương nhiên là những năm sau thời gian nó sẽ tăng lên thêm nhiều so với cái thời điểm hiện tại. Anh chị nâng cấp lên tài khoản VIP đồng hành cùng với Tuấn thì anh chị có thể xem được tất cả video hiện tại cộng với những video sau này mà Tuấn sẽ bổ sung thêm, cộng với đó là sự hỗ trợ từ Tuấn ha, cũng như là các anh chị em trong khóa e-learning chúng ta học hỏi trao đổi lẫn nhau để chúng ta có thể trao dồi các kiến thức với nhau, hoặc là chúng ta trao đổi những cái cách sử dụng AI như thế nào cho nó hợp lý, phù hợp anh chị. Hẹn gặp các anh chị trong khóa e-learning của mình nhé, và bye bye. Chúng ta cũng sẽ gặp lại vào các video lần sau của Tuấn ở trên nghề công sở.